Từ miệng bạn bè mà biết được, cô em họ Mưu Mô Mạnh Tử Hàm cư nhiên lại yêu đương rồi. Điều khiến tôi bất ngờ hơn là cha tôi cũng giống như đón mùa xuân thứ hai. Suốt ngày cháu chốt ăn diện, thậm chí còn nảy ra ý định đổi vợ. Sau khi hai anh em sinh đôi bí mật theo dõi cha, đã nhắc nhở mẹ, nhưng Mạnh Tuyết Vân hoàn toàn không tin, chỉ coi đó là lời nói đùa. Đúng rồi, nó yêu đương rồi. Chẳng lẽ là anh chàng phong lưu nào đó trong nhà máy chúng ta sao? Nhưng Mạnh Tử Hàm nói đã một lòng một dạ với anh ta rồi. Hai người họ dự định đi hưởng tuần trăng mật. Hưởng tuần trăng mật về sẽ chuyển đến nhà Nam Nam ở. Mê mông, mẹ tôi thấy điều kiện của đàn trai tốt quá, sợ của hồi môn quá kém. Mạnh Tử Hàm về nhà chồng bị người ta coi thường. Dù sao thì mẹ tôi bây giờ chỉ muốn dành hết tiền bạc làm của hồi môn cho Mạnh Tử Hàm. Bây giờ chỉ khi Mạnh Tử Hàm ở nhà, mẹ mới nấu thức ăn ngon. Nó không có nhà thì ăn thức ăn thừa mang từ nhà ăn về. Chúng tôi còn không được phàn nàn. Cứ phàn nàn là bà ấy lại bảo Mạnh Tử Hàm không cha không mẹ rất đáng thương. Có Mạnh Tử Hàm ở đây, chúng tôi mới không phải là trẻ mồ côi. Sống chết của con ruột cha mẹ đều không quan tâm, chúng tôi còn thảm hơn nó nhiều. Thật không biết cha của Mạnh Tử Hàm đi đâu rồi. Nếu ông ta có thể quay về đón nó đi thì tốt biết mấy. Đúng vậy, nếu cha nó quay về, tổng không thể nào bắt mẹ tôi phải lo lắng chuyện hồi môn chứ. Mê mông, Mạnh Tuyết Vân, bà ta sẽ lo cho Mạnh Tử Hàm. Các em đừng hy vọng quá nhiều. Cha nó năm đó có thể vứt bỏ nó nhỏ như vậy cho bà ta. Chị vừa đi là hơn 10 năm không lộ diện, hoặc là không còn trên đời nữa, hoặc là cực kỳ thiếu trách nhiệm. Nếu thực sự xuất hiện, em là không phải chuyện tốt gì. Đến lúc đó sẽ còn khó đối phó hơn cả Mạnh Tử Hàm. Hai anh em nghe xong, thấy rất có lý, liếc nhìn nhau một cái, đồng thời thở dài. Chị ơi, chúng em bây giờ hoàn toàn không muốn ở nhà nữa. Em và Tiểu Bắc đã bàn bạc kỹ rồi. Thi đại học nhất định phải thi ra ngoại tỉnh, càng xa nhà càng tốt. Chúng em cũng không trông mong họ cho tiền sinh hoạt, học phí. Phải giống như chị, tự mình đi làm thêm, tự nuôi sống bản thân. Diệp Linh Thần không ngờ rằng tình hình nhà họ Diệp đã tồi tệ đến mức ngay cả hai đứa em trai cũng không chịu nổi nữa. Họ tỉnh táo hơn chính mình ở kiếp trước, không còn hy vọng vào cha mẹ, mà bắt đầu lo toan cho tương lai rồi. Thấy thời gian cũng hòm hòm rồi, hai anh em sinh đôi chào tạm biệt để về nhà. Diệp Linh Thần giữ họ lại ăn cơm tối. Không được, hôm nay Mạnh Tử Hàm lại về ăn cơm. Mẹ chắc chắn sẽ nấu món ngon. Chúng em không thể để nó hưởng lợi một mình được. Mẹ bảo chúng em phải nhường nhịn nó. Chúng em nhất quyết không nhường. Dựa vào cái gì chứ? Được rồi, vậy chị không giữ các em nữa. Đợi thi xong chị sẽ mời các em một bữa thật ngon. Cảm ơn chị. Phía bên kia, Mạnh Tử Hàm và Mạnh Tuyết Vân vừa ra khỏi cửa, đã ba chân bốn cẳng chạy thẳng đến công đoàn nhà máy. Hóa ra cách đây không lâu, khi Mạnh Tử Hàm và Lưu Minh Hiên đi du lịch tuần trăng mật ở Hải Thành, đã gặp nhóm người Thẩm Ngạn Lâm và Diệp Linh Thần. Lưu Minh Hiên nảy sinh ý đồ xấu với Diệp Linh Thần, nhưng lại bị nhóm người Diệp Linh Thần đánh cho một trận, còn phải vào đồn cảnh sát. Mạnh Tử Hàm kéo Mạnh Tuyết Vân cũng đang đầy vẻ mệt mỏi. Dáng vẻ hùng hổ của hai người lập tức thu hút sự chú ý của người qua đường. Tiểu Mạnh không phải cùng đối tượng đi Hải Thành rồi sao? Đây là vừa mới về đến nhà phải không? Sao cả dáng vẻ đều thay đổi thế này? Trông như kẻ ăn xin vậy. Đây là bị người ta cướp rồi à? Tôi thấy có khả năng đấy. Tiểu Mạnh, hai người bị làm sao thế này? Có chuyện gì xảy ra vậy? Còn chẳng phải là cái tên Lưu Minh Hiên kia sao? Cô ơi, đừng nói. Mạnh Tử Hàm nhanh tay lẹ mắt, chộp lấy cánh tay của Mạnh Tuyết Vân, cố sức lắc đầu ngăn cản bà ta. Mạnh Tuyết Vân chỉ đành nuốt lời vào trong, cúi đầu bước tiếp. Hai người hớt hải xông vào văn phòng công đoàn. Chị Su, chị phải làm chủ cho em. Sao em lại thành ra nông nỗi này? Là bị cướp ở Hải Thành rồi phải đi xin ăn về đây à? Mạnh Tử Hàm nghe chị ta nói vậy, nghĩ đến nỗi khổ suốt dọc đường đi, nước mắt lã chã rơi xuống, nghẹn ngào không nói nên lời. Chị Vương vội vàng lại gần an ủi cô ta, nhưng chị càng khuyên thì cô ta càng khóc dữ dội hơn. Tiểu Mạnh, Tiểu Hàm sao vậy? Ôi, Mạnh Tuyết Vân thở dài một tiếng. Đến nước này rồi, Mạnh Tử Hàm vẫn còn đang giữ thể diện cho tên cha nam đó. Tư Ngọc Như nhớ lại những lời đồn đại trong nhà máy trước đó, chợt hiểu ra mọi chuyện. Chị liếc nhìn bộ dạng thê thảm của Mạnh Tử Hàm, không có lấy nửa phần đồng cảm. Tôi đã từng khuyên bảo hết lời rồi, họ cứ nhất quyết không nghe. Còn quay lại cắn ngược một cái. Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ quyền lợi hợp pháp của nhân viên. Có chuyện gì thì cứ nói đi chị Su. Nhưng chị phải làm chủ cho Tiểu Hàm đấy. Nó bị cái thằng khốn Lưu Minh Hiên đó hại thảm rồi. Chị Su, chị giúp em với. Lúc trước khi chị khuyên em, là em bị mỡ lợn làm mờ mắt, không nghe lời chị. Bây giờ em thực sự hối hận chết đi được. Anh ta không phải là con người nữa. Lúc ở bên cạnh em, còn âm thầm theo đuổi bạn cùng phòng của chị họ em. Lần này đi Hải Thành, lại theo dõi chị họ em, muốn theo đuổi chị ấy. Chị họ em đã báo cảnh sát. Anh ta liền đem cơn giận trút lên đầu em. Anh ta bỏ mặc em một mình ở Hải Thành.
lấy sạch tiền của em, cũng không trả tiền phòng, còn hủy vé máy bay của em nữa. Em không còn một xu dính túi. Nếu không phải cô gom góp khắp nơi giúp em mua một tấm vé tàu ghế cứng, thì có lẽ em vẫn còn đang kẹt ở Hải Thành rồi. Chuyện đó cũng thôi đi, em còn chưa về tới nơi. Anh ta đã gửi hóa đơn về nhà, tính hết tất cả tiền chi tiêu khi chúng em hẹn hò lên đầu em. Muốn em phải trả tiền. Anh ta còn có phải là đàn ông không hả? Mạnh Tử Hàm hung hăng lau nước mắt, đưa tờ hóa đơn mà Lưu Minh Hiên gửi tới cho Từ Ngọc Như. Từ Ngọc Như nhận lấy xem qua một lượt, càng xem càng thấy tức giận. Tên Lưu Minh Hiên này thật sự quá đáng quá thể. Đúng là ăn thịt người không nhả xương. Tiểu Hàm, bây giờ em định thế nào? Có yêu cầu gì không? Chị Su nhất định sẽ cố gắng hết sức giúp em. Chị Su, em không có yêu cầu nào khác. Em muốn Lưu Minh Hiên phải chịu trách nhiệm. Lúc trước khi đi du lịch, là anh ta thế non hẹn biển nói muốn kết hôn. Em mới đi theo anh ta. Bây giờ anh ta lật mặt không nhận người. Vậy em là cái gì chứ? Nếu anh ta không cưới em sẽ kiện anh ta tội lưu manh, cho anh ta đi bóc lịch luôn. Tiểu Hàm, ý của em là em vẫn muốn kết hôn với anh ta sao? Tất nhiên rồi, anh ta phải chịu trách nhiệm với em. Từ Ngọc Như không thể tin nổi, trợn tròn mắt, nhìn sang Mạnh Tuyết Vân, muốn xác nhận xem mình có nghe lầm không. Nhưng anh ta đã đối xử với em như vậy rồi, em chắc chắn vẫn muốn gả cho anh ta sao? Hôn nhân là chuyện trọng đại cả đời, không phải là trò đùa. Bây giờ em đã nhìn rõ bộ mặt thật của anh ta rồi, thì nên tránh xa anh ta càng sớm càng tốt. Em không cần phải sợ, nhà máy sẽ giúp em đòi bồi thường. Em còn trẻ, sau này còn nhiều cơ hội để tìm được mối lương duyên tốt hơn mà. Đúng vậy đó Tiểu Hàm, đợi em thi đỗ trường đảng thì cũng là sinh viên đại học rồi. Đến lúc đó tìm một người đàn ông bổn phận, thật thà mà lấy, chẳng phải tốt hơn nhảy vào hố lửa sao? Đừng có ngốc nghếch nữa. Từ Ngọc Như và Mạnh Tuyết Vân cùng nhau khuyên nhủ, hy vọng Mạnh Tử Hàm có thể tỉnh táo lại đôi chút. Nhưng Mạnh Tử Hàm mặc cho hai người khuyên thế nào, vẫn cố chấp muốn gả cho Lưu Minh Hiên. Chị Su, cô ơi, em không còn cách nào khác. Danh tiếng của em đã bị hủy hoại rồi. Mọi người đều biết em sắp kết hôn với Lưu Minh Hiên. Chuyện nên xảy ra và không nên xảy ra đều đã xảy ra hết rồi. Nếu em không gả cho anh ta, sau này làm sao em ngẩng đầu lên nhìn ai được nữa? Người ta sẽ nói em thế nào đây? Em quan tâm người ta nói gì làm gì? Sống tốt cuộc đời của mình mới là quan trọng nhất. Loại chuyện này người ta cũng chỉ bàn tán một lúc thôi, không bao lâu sau mọi người sẽ quên hết ngay. Em vì chút danh tiếng nhất thời này mà đánh đổi cả đời mình, có đáng không? Chị Su, những đạo lý chị nói em đều hiểu, nhưng em không làm được. Em đã quyết định rồi, dù là hố lửa em cũng chấp nhận. Điều cô ta không nói ra chính là cô ta nghĩ rằng sau này sẽ không bao giờ tìm được người nào có điều kiện tốt hơn Lưu Minh Hiền nữa. Anh ta là nghiên cứu sinh đấy, sau này chắc chắn có thể làm giám đốc nhà máy. Cô ta không thể bỏ lỡ cơ hội này được. Thấy Mạnh Tử Hàm kiên trì như vậy, Từ Ngọc Như biết mình có khuyên nữa cũng chỉ là uổng công vô ích, chỉ đành cầm điện thoại trên bàn lên, gọi đến văn phòng xưởng cơ khí. Hello, xưởng cơ khí phải không? Tôi là Từ Ngọc Như ở công đoàn, làm ơn cho tôi gặp Lưu Minh Hiên nghe máy. Chị Su hả? Lưu Minh Hiên hiện đang bận lắm, không đi được đâu. Cậu nói với anh ta là tôi, bên này có việc gấp, bắt buộc anh ta phải tới nghe điện thoại. Là về chuyện của Mạnh Tử Hàm. Mạnh Tử Hàm à, được rồi, tôi sẽ nói với anh ta. Lưu chủ nhiệm, nhanh lên, là chị Su tìm anh nói chuyện của Tiểu Mạnh đấy. Cô ta còn có mặt mũi mà tìm đến công đoàn sao? Hello, chị Su, có chuyện gì? Có việc gì vậy? Tiểu Lưu, cậu mau đến công đoàn một chuyến ngay. Xin lỗi chị Su, bên này tôi bận túi bụi, không có thời gian qua đó đâu. Nếu Mạnh Tử Hàm đến gây chuyện thì bảo cô ta trả lại tiền cho tôi. Ngoài ra tôi và cô ta không còn gì để nói nữa. Nói xong, Lưu Minh Hiền trực tiếp cúp máy. Người thân, em họ và mẹ vội vàng chạy đến công đoàn để kiện cáo. Hóa ra khi hai người đang hưởng tuần trăng mật ở Hải Thành, Lưu Minh Hiên nảy sinh ý đồ xấu với tôi, ngược lại bị chúng tôi dạy cho một trận, còn phải vào đồn cảnh sát. Sau khi về, anh ta cư nhiên lại đổi trắng thay đen, đòi Mạnh Tử Hàm bồi thường tiền. Từ Ngọc Như nghe xong vô cùng tức giận, lập tức gọi điện thoại tìm anh ta để đối chất, nhưng anh ta lại trực tiếp cúp máy. Đồ khốn kiếp, tôi đi xử lý hắn. Bình tĩnh lại đi, bà định chạy đi đâu chứ? Hắn đã bắt nạt Tiểu Hàm như vậy rồi, tôi nhất định phải dạy cho hắn một bài học. Thôi được rồi, tôi sẽ gọi điện lại, bà đợi đó. Hello, chủ nhiệm Lý phải không? Tôi là Từ Ngọc Như ở công đoàn đây. Ở đây có một số việc cần Lưu Minh Hiên phối hợp điều tra. Ông bảo anh ta qua đây ngay lập tức. Trong vòng 10 phút nữa mà tôi không thấy anh ta, tôi sẽ gọi điện cho giám đốc nhà máy. Lời đe dọa này rất có hiệu quả. Không lâu sau, chủ nhiệm Lý bước vào, theo sau là Lưu Minh Hiên với vẻ mặt đầy thiếu kiên nhẫn. Lưu Minh Hiên, anh còn là người không hả?
Chủ nhiệm Lý thấy bộ dạng như kẻ ăn xin này của Mạnh Tử Hàm. Ánh mắt nhìn Lưu Minh Hiên lộ rõ vẻ khinh bỉ. Một cô gái tốt đẹp như vậy, đưa đi chơi mà lại để ra nông nỗi này. Chị Su, người tôi đưa tới rồi đây. Tôi đi trước nhé. Chủ nhiệm Lý, ông đừng đi vội. Tôi sợ ông vừa đi là anh ta càng coi thường công đoàn hơn đấy. Chị Su, tôi và Mạnh Tử Hàm không còn gì để nói nữa. Chạy qua đây một chuyến đúng là lãng phí thời gian. Không có gì để nói sao? Hồi đó là ai mặt dày mày dạn theo đuổi người ta, lừa người ta đi du lịch, rồi còn bỏ mặc người ta một mình ở Hải Thành, hủy vé máy bay, lấy hết tiền đi. Anh có còn là đàn ông không vậy? Không có chuyện đó đâu, tôi chưa bao giờ theo đuổi cô ta cả. Là cô ta đơn phương đeo bám tôi. Chúng tôi chỉ là bạn bè bình thường thôi. Hơn nữa tôi là nghiên cứu sinh. Cô ta chỉ có bằng tốt nghiệp cấp 3. Làm sao tôi có thể để mắt tới cô ta được chứ? Nói láo, rõ ràng là anh mặt dày mày dạn theo đuổi tôi. Ngày nào cũng viết thư tình, anh có gì ghê gớm chứ? Tiền tiết kiệm không có, nhà cửa cũng không, chỉ có cái bằng cấp sách. Hồi đó tôi mời anh ăn cơm là vì thấy anh tội nghiệp, vì sao toàn là anh chủ động hẹn tôi. Vậy tờ hóa đơn anh liệt kê cho tôi sao lại gọi là danh sách hẹn hò? Lúc hẹn hò thì giả vờ làm đại gia, quay ngoắt đi là đòi tiền. Lúc anh hôn tôi, ông tôi, một nửa nhân viên trong nhà máy đều đã nhìn thấy. Đây cũng là chuyện bạn bè làm sao? Ai thấy chứ? Cô bảo họ đứng ra đây xem nào. Tôi thấy rồi, ngay trên phố thời trang ấy. Giữa thanh thiên bạch nhật mà lôi lôi kéo kéo. Lưu Minh Hiên, tôi xem anh bây giờ còn chối cãi thế nào. Lúc yêu đương thì giả vờ như đại gia, bây giờ lại đến đòi tiền tôi. Sao anh lại có thể trơ trẽn như vậy? Anh có còn là đàn ông không hả? Tôi đòi tiền cô không đúng sao? Chị họ cô là Diệp Linh Thần đã đánh tôi một trận ở Hải Thành, còn tống tôi vào đồn công an. Tôi không tìm cô ta đòi tiền thuốc men là may lắm rồi. Đồ không biết xấu hổ. Tôi sẽ gọi điện cho Diệp Linh Thần ngay bây giờ để đối chất trực tiếp chủ nhiệm xưởng. Một người đàn bà điên bị tạm giam 2 lần như cô, sao xứng với tôi được chứ? Mạnh Tử Hàm lúc đó bị chọc giận, lý trí lập tức sụp đổ, lao lên đánh nhau với Lưu Minh Hiên. Thôi được rồi, thôi được rồi. Đừng cãi nhau nữa. Lưu Minh Hiên đưa người ta ra ngoại tỉnh rồi bỏ mặc không quan tâm. Về rồi còn tìm người ta đòi tiền. Chưa kể chuyện anh quấy rối chị họ người ta nữa. Hôm nay anh phải đưa ra một phương án giải quyết cho rõ ràng. Giải quyết cái gì? Chia tay, trả tiền. Lưu Minh Hiên, cái đồ không có lương tâm này, bắt nạt đứa cháu gái đáng thương của tôi à? Nếu nhà máy mà dung túng cho cái loại cặn bã này thì tôi sẽ đi tìm giám đốc nhà máy để làm loạn cho xem. Chị Mạnh, đừng kích động. Nhà máy nhất định sẽ có lời giải thích thỏa đáng. Mọi người muốn bồi thường thế nào? Không thể chia tay được. Anh ta bắt buộc phải cưới tôi. Cưới cô ư? Nằm mơ đi. Nếu anh không chịu cưới tôi, bây giờ tôi sẽ đến đồn công an kiện anh tội. Đến lúc đó công việc của anh không giữ được, mà còn phải ngồi tù mục xương nữa. Anh hãy suy nghĩ cho kỹ đi. Cưới tôi có lợi hơn hay là ngồi tù có lợi? Chị Su, tôi không có cưỡng bức cô ta. Là cô ta đe dọa tôi. Lưu Minh Hiên, đây không phải lần đầu tiên anh gây chuyện ở công đoàn vì quan hệ nam nữ. Tôi sẽ kiến nghị với ban lãnh đạo, xử lý nghiêm khắc, đưa ra hình cái gì luật sa thải sao? Không được, các người không được sa thải. Tôi đã làm việc chăm chỉ ở xưởng bao nhiêu năm nay rồi. Không có công lao thì cũng có khổ lao chứ. Ông không thể trơ mắt nhìn người đàn bà điên này vu khống tôi, hủy hoại tiền đồ của tôi được. Tiểu Lưu, chuyện của cậu và Tiểu Mạnh các đồng chí ở đồn công an đến điều tra, tôi sẽ báo cáo sự việc này đúng như sự thật. Lưu Minh Hiên hoàn toàn hoảng loạn. Anh ta gục đầu suy nghĩ một lát. Tôi cưới Mạnh Tử Hàm. Tử Hàm, trước đây đều do anh không tốt. Em tha thứ cho anh lần này đi. Anh có biết em đã sợ hãi thế nào ở Hải Thành không? 10 ghế cứng 3 ngày 3 đêm vất vả biết bao nhiêu. Em yêu anh như vậy, sao anh lại nỡ lòng nào? Đều là lỗi của anh. Sau này anh sẽ một lòng một dạ với em. Được rồi, sau này phải xem biểu hiện của anh lại làm hỏa ngay trước mặt mọi người. Đợi đến khi Diệp Chính Hoa tan làm về nhà, thấy trong phòng khách chất đống mấy kiện hàng. Mạnh Tử Hàm và Mạnh Tuyết Vân đang thu dọn quần áo. Thế này là sao? Sắp chuyển nhà à, ông Diệp? Chúng ta đã làm xong việc lớn. Lưu Minh Hiên đã đồng ý cưới Tiểu Hàm rồi. Tiểu Hàm sẽ chuyển qua đó ở luôn. Dượng, đợi cháu ổn định xong sẽ mời mọi người qua chơi. Mẹ mừng, không cần đâu. Hai vợ chồng bay cứ sống cho tử tế là được rồi. Đừng có gây thêm rắc rối gì nữa là cháu đi đây. Đã trời đất lắm rồi. Sau này có rảnh cháu sẽ lại về thăm mọi người. Đi đi, lần này chuyển đi rồi thì đừng có quay lại nữa. Yên tâm đi. Cho dù Dượng có đến cầu xin cháu cũng sẽ không bao giờ quay lại đây nữa đâu. Dượng tưởng cháu thiết tha cái nơi rách nát này. Khi Diệp Linh Thần nghe được tin này thì đã sắp đến Tết rồi. Linh Linh, trời lạnh thế này, sao cậu lại chạy đến đây? Sắp Tết rồi, đến thăm cậu mà. Có một tin bát quái chấn động đây. Về Mạnh Tử Hàm và Lưu Minh Hiên đấy. Họ làm sao vậy?
Mạnh Tử Hàm đã phải chịu khổ cực lớn ở Hải Thành, bị Lưu Minh Hiên vứt bỏ ở đó, vất vả lắm mới về được để ép anh ta cưới mình, tự mình dọn đến nhà anh ta ở. Quá trình khó coi như vậy mà vẫn còn muốn gả, đúng là tự mình nhảy vào hố phân mà. Bây giờ lại có biến rồi. Lưu Minh Hiên bị nhà máy ghi lỗi lớn, chức phó chủ nhiệm cũng bị bãi nhiệm rồi, căn hộ dành cho nhân tài cũng không được ở nữa. Hi hi, đáng đời. Lúc mới dọn vào hai người họ ngày nào cũng cãi nhau đánh nhau, bây giờ lại đảo ngược rồi. Mạnh Tử Hàm Lưu Minh Hiên không đồng ý, ngày nào cũng bám lấy cô ta cầu xin cô ta đừng đi. Sao Lưu Minh Hiên lại không đồng ý chứ? Anh ta sắp 30 tuổi rồi, lại là công nhân bình thường, danh tiếng thì thối nát. Bỏ Mạnh Tử Hàm ra thì ai thèm. Hơn nữa Mạnh Tử Hàm lo hết việc nhà, anh ta sống sung sướng như ông tướng, không nỡ bỏ nên lại cãi nhau lên đến công đoàn rồi. Chẳng phải sao, mẹ tớ ngày nào cũng phải đi hòa giải. Bây giờ trạng thái của hai người họ cực kỳ tệ. Lưu Minh Hiên trông già đi 10 tuổi, Mạnh Tử Hàm thì suốt ngày khóc lóc sướt mướt. Họ chưa đăng ký kết hôn mà. Mạnh Tử Hàm muốn chia tay thì cứ trực tiếp dọn đi là được rồi mà. Cô ta còn có ý định khác nữa. Cô ta đòi 2.000 tệ tiền bồi thường thanh xuân, nói nếu không đưa thì sẽ kiện Lưu Minh Hiên tội kiện cưỡng bức sao. Họ đã chung sống với nhau lâu như vậy rồi, đồn công an liệu có giải quyết không? Chẳng phải thế sao? Lưu Minh Hiên cũng cứng lắm, nói là một xu cũng không cho. Vì cô ta muốn kiện thế nào thì kiện. Bây giờ trong nhà máy nhiều người đang đánh cược xem ai sẽ thắng ai đây. Tối hôm sau, Diệp Linh Thần đang đi dưới ánh đèn đường lờ mờ. Đột nhiên một bàn tay mạnh bạo chộp Diệp Linh Thành, giật bắn mình, theo phản xạ vung nắm đấm tới. Chị họ, đừng đánh, là em đây. Mạnh Tử Hàm, cô làm cái gì? Chị Su ở công đoàn đã tốn bao nhiêu công sức để giúp Mạnh Tử Hàm đòi lại. Cô ta thì hay rồi, tôi cứ ngỡ màn kịch hài hòa với cuối cùng cũng có thể hạ màn. Không ngờ đêm nay cô ta cứ nhiên lại đột một chộp lấy cánh tay tôi. Tôi liền tung ra một cú đấm trả đũa. Chị họ, em cầu xin chị hãy cứu lấy em. Cái thằng khốn Lưu Minh Hiên đó không cần em nữa rồi. Bây giờ em không còn gì cả. Chuyện của cô không liên quan gì đến tôi hết. Sao lại không liên quan chứ? Chúng ta là chị em họ mà. Chị không thể thấy chết mà không cứu được. Lúc cô cấu kết với Trương Đình Đình để hại tôi, sao không nghĩ đến việc chúng ta là chị em họ đi? Lúc cô vu khống tôi bỏ thuốc, sao không nghĩ tới? Lúc cô chạy đến cổng trường Giang biểu ngữ rêu rao, sao cô không nghĩ tới? Khóc đủ rồi thì biến về đi. Chị họ, em biết lỗi rồi. Em thực sự biết lỗi rồi mà. Chị tha thứ cho em lần này thôi đi. Mạnh Tử Hàm, tôi cảnh cáo cô lần cuối, hãy cút xa tôi ra một chút, nếu không thì đừng trách tôi không khách sáo. Mạnh Tử Hàm nhìn theo bóng lưng Diệp Linh Thần đi xa dần, hận đến mức nghiến răng nghiến lợi. Cô ta lảo đảo bước đi, biến mất vào trong màn đêm. Cô ta không có nơi nào để đi cả, trên người chỉ còn lại mấy chục tệ. Cô ta không dám quay về nhà họ Diệp, lang thang trên đường suốt cả một đêm. Khi trời hửng sáng, cô ta thấy mình đang đứng trước cửa một trung tâm thương mại. Bụng đói kêu lên sùng sục, mùi thơm bay ra. Dạ dày cô ta có thắt lại từng cơn. Cô ta sờ sờ số tiền trong túi áo, chỉ đủ để ăn một bát mì. Nhưng ăn hết bát mì này rồi, ngày mai phải làm sao đây? Một ý nghĩ độc ác lóe lên trong đầu. Cô ta sẽ không để Diệp Linh Thần sống yên ổn, dù có chết cũng phải kéo cô ta theo cùng. Anh thấy có người để túi sách trên ghế, xoay người đi lấy đồ ăn. Mạnh Tử Hàm như ma xui quỷ khiến tiến lại gần, giơ tay cầm lấy chiếc túi đó. Cô làm gì thế? Tôi không có trộm. Tôi lấy nhầm thôi. Mau báo cảnh sát bắt kẻ trộm. Tôi không có trộm đồ. Cầu xin mọi người đừng báo cảnh sát. Báo cảnh sát là tôi tiêu đời rồi. Cảnh sát nhanh chóng đến nơi, đưa Mạnh Tử Hàm về đồn cảnh sát. Lại là cô, đây là lần thứ mấy rồi? Mạnh Tử Hàm cúi gằm mặt, toàn thân run rẩy. Lần này cô ta phải đối mặt với án tù giam. Khi tin tức truyền đến tai Mạnh Tuyết Vân, bà ấy đang lau bàn trong nhà ăn. Tiểu Vân, chị mau đi xem đi. Nghe nói cháu gái chị lại vào đồn rồi. Lần trộm đồ này nghe nói phải bóc lịch mấy năm đấy. Không thể nào. Từ Hàn đang ở chỗ Lưu Minh Sơn rất tốt mà. Sao có thể phạm tội được? Lên báo cả rồi sao mà không thể chứ? Chị nhìn xem. Miếng dĩa lao trong tay Mạnh Tuyết Vân rơi xuống đất, sắc mặt trắng bệch. Bà ấy loạng choạng chạy khỏi nhà ăn, chạy đi tìm Diệp Chính Hoa. Lão Diệp, có chuyện lớn rồi. Lại chuyện gì nữa? Lão Diệp, Từ Hàm gặp chuyện rồi. Nó trộm đồ bị bắt rồi. Ông nghĩ cách cứu nó với. Cứu nó? Tôi lấy gì mà cứu nó? Tự mình chuốc họa thì trách được ai? Tôi đã không còn quan hệ gì với nó rồi. Sao ông lại nhẫn tâm như thế?
Dù sao Tử Hàm cũng là do ông nhìn nó lớn lên mà. Nhìn nó lớn lên. Tôi nhìn nó quậy phá khiến cái nhà này gà bay chó chạy thì có. Sau này chuyện của nó đừng có đến tìm tôi. Ông thật là vô lương tâm. Mạnh Tuyết Vân đứng sững tại chỗ, toàn thân run rẩy. Bà ấy một mình đi đến đồn công an, muốn gặp Mạnh Tử Hàm. Nhưng Mạnh Tử Hàm liên quan đến số tiền khá lớn, lại còn là kẻ tái phạm, tạm thời không được phép thăm gặp. Mạnh Tuyết Vân lo lắng đến phát bệnh, mắt tối sầm lại, ngất xỉu ngay tại đồn công an. Lúc Diệp Linh Thần nhận được điện thoại, đang đọc sách trong thư viện. Xin hỏi có phải cô Diệp Linh Thần không? Mẹ của cô là bà Mạnh Tuyết Vân bị ngất, đã được đưa vào viện. Cần người nhà đến một chuyến. Bà ấy không phải mẹ tôi, nhưng tôi sẽ đến. Khi cô đến bệnh viện, Mạnh Tuyết Vân đã tỉnh, đang nằm trên giường bệnh, sắc mặt vàng vọt, môi trắng bệch. Thấy Diệp Linh Thần đi vào, nước mắt bà ấy lập tức trào ra. Linh Thần, con đến rồi. Bác sĩ nói sức khỏe của bà rất kém, cần phải nằm viện theo dõi. Linh Thần, con giúp Tử Hàm với. Nó bị bắt vào trong đó rồi. Sắp bị kết án rồi. Con quen Cố Cảnh Nhiên đó mà. Anh ta có quan hệ rộng. Có thể nào? Nó trộm đồ bị bắt, là do nó tự làm tự chịu. Con sẽ không giúp nó. Sao con lại nhận tâm như thế? Nó là em họ của con mà. Lúc trước khi nó vu khống con bỏ thuốc, sao nó không nghĩ con là chị họ của nó? Lúc nó chạy đến cổng trường dán tờ rơi bôi nhọ con, sao nó không nghĩ đến mẹ từ nhỏ đã thiên vị nó, nuông chiều nó thành ra thế này. Bây giờ nó gặp chuyện, mẹ lại bắt con đi dọn bài chiến trường sao? Mạnh Tuyết Vân bị nói cho cứng họng, chỉ biết ôm mặt khóc. Ở đây có 3.000 tệ, đủ cho bà nằm viện một thời gian. Tiền viện phí con sẽ thanh toán hết. Bắt chuyện của Mạnh Tử Hàm con sẽ không xen vào. Linh Thần, đây là lần cuối con giúp bà. Sau này bà hãy tự lo cho mình đi. 1 tháng sau khi Mạnh Tuyết Vân xuất viện, bà ấy càng làm việc nỗ lực hơn. Thời gian nghỉ ngơi cũng ngày càng ít đi. Ái cha, chị Vân, chị vẫn chưa biết à? Lão nhà chị ấy với cái cô Hoàng nhân viên thời vụ mới đến ấy, thân mật làm đầy nhé. Trong xưởng nhiều người nhìn thấy lắm rồi. Hai người họ ở nhà ăn nước mắt đưa tình với nhau. Cô nói cái gì? Cô Hoàng nào cơ? Thì cái người tầm 27, 28 tuổi đó, trông cũng trắng trẻo sạch sẽ lắm. Tháng trước tôi còn thấy lão Diệp mua bữa sáng cho cô ta nữa. Cái vẻ ân cần đó cứ như mấy cậu trai trẻ vậy. Chiều hôm đó, Mạnh Tuyết Vân xin nghỉ sớm, chạy đến bên ngoài xưởng của Diệp Chính Hoa chờ đợi. Đúng 5 giờ, Diệp Chính Hoa đi ra. Lúc này có một người phụ nữ trẻ trung xinh đẹp đứng đó, mỉm cười vẫy tay với ông ta. Diệp Chính Hoa dạo bước đi tới. Hai người vừa nói vừa cười đi về phía trước. Mạnh Tuyết Vân nhìn bóng lưng của bọn họ, tay run lên bần bật. Bà ấy nhận ra người phụ nữ đó, lần trước còn từng chào hỏi bà ấy. Lúc đó bà ấy còn thấy cô gái này khá chăm chỉ, miệng lưỡi lại ngọt ngào, giờ nghĩ lại toàn là mỉa mai. Bà ấy không xông lên, mà xoay người đi về nhà, ngồi trong phòng khách trống rỗng. Bà ấy càng nghĩ càng giận, càng nghĩ càng thấy tủi thân. Buổi tối hơn 9 giờ Diệp Chính Hoa mới về. Tối nay ông đi đâu thế? Tăng ca, dạo này trong xưởng bận lắm. Tăng ca cái gì? Chiều nay tôi đã đến xưởng của ông rồi. 5 giờ ông đã đi rồi. Ông đi ăn cơm với cái cô Hoàng đó đúng không? Ông với